Ladies and gentlemen, it's a great honour and privilege to be here today to present as the master plan architect this glorious and special beachfront site in Bãi Lữ. Đây là niềm vinh dự, niềm vui lớn của Đắk Lắk khi được làm kiến trúc sư quy hoạch cho khu vực bãi biển tuyệt đẹp và rất quý giá này của Bãi Lữ. This site is very beautiful. It's so tranquil, it's so distinctive, and it's framed by this amazing surrounding natural hills. It's very, very special. Địa điểm hiện tại rất đẹp, yên tĩnh và rất đặc biệt bởi cách mà nó được bao quanh với những ngọn đồi tự nhiên. It's the topography that makes it so special, and I think it's the hills and how they split and they come round the valley. It's how the floor of the valley comes down and meets this very long, gentle beach, which is a continuous form. It's perfectly framed at the two ends as well by these wonderful wooded headlands. It's very special. Chính yếu tố địa hình đó đã làm cho địa thế dự án này rất đặc biệt. Các ngọn đồi tách ra và bo cong theo nền thung lũng, nhiều cây cối rậm rạp, nhẹ nhàng, dốc hướng xuống mặt bãi biển hoàn hảo, dài và liên tục. Yếu tố được định hình bởi hai đỉnh đồi cao chắn hai đầu dự án ở phía bắc và phía nam. Of course, when you have mountains and valleys near the sea, you have water that runs down the valley and forms this wonderful natural lagoon just near the beach. These are the fundamental elements that become our inspiration and our response to the nature for our master plan. Tất nhiên những ngọn đồi và thung lũng tập hợp dòng nước và do đó có một dòng nước chảy liên tục dọc theo chiều dài của thung lũng và cùng nhau hội tụ bên bờ biển. Đây là những yếu tố tạo nguồn cảm hứng tự nhiên cho quy hoạch tổng thể của chúng tôi. Of course, a key feature of this site is its excellent connectivity. It has a fantastic road just taking you to the local airport, very good access, as well as being continuously connected along the shorefront to the north and to the south. Khu đất có đường kết nối tuyệt vời đến sân bay và dọc theo bờ biển đi về hai hướng, hướng bắc và hướng nam. The natural topography and these forms gives a very easily development program of subdivision zones that actually comes quite distinctive. We have the beachfront zone, we have the central valley, the hillsides, and the northern and southern headlands. Địa hình tự nhiên cũng dễ dàng phân tách dự án thành 5 khu vực có đặc thù khác nhau. Đó là mặt tiền bãi biển, thung lũng trung tâm, sườn đồi, đỉnh đồi phía bắc và đỉnh đồi phía nam. Our initial concept, the character of this master plan, has been influenced by these landforms. Các tính chất của địa hình khu đất chính là tác nhân tạo nên khái niệm ý tưởng của chúng tôi để tạo nên đặc tính sơ khởi cho quy hoạch tổng thể dự án. The water spine and the beachfront feature pool and the rerouting of this coastal road organized the master plan, allowing for these beachside villa zones, a central hotel and convention zone with lots of facilities, adjoining villas, shop houses moving around into the valley, a very wonderful, generous public beach plaza, all very easily arranged into this beautiful natural setting of the site. Trục mặt nước cảnh quan, hồ bơi bên bờ biển và đường bãi biển dài đang định tiến lại tổ chức quy hoạch tổng thể, cho phép các biệt thự bên bờ biển, khách sạn trung tâm cùng với trung tâm hội nghị và biệt thự liền kề, nhà ở thương mại và quảng trường biển công cộng có thể dễ dàng bố trí để tận dụng vẻ đẹp tự nhiên của địa hình mà dự án đang có. The intended ambience is supposed to be idyllic. The beach villas are very much focused on being right on this edge of the water and engaging directly with the landscape outlook. The central spine gives us a wonderful organizing series of outdoor spaces and activity areas, wonderful rich landscapes. The hillside villas and the shop houses make a most of their elevated outlook and their engagement and blending into nature. Được định hướng nằm trong khung cảnh bình dị, các biệt thự biển sẽ hòa nhập và đắm chìm trong các khung cảnh tuyệt vời. Trục cảnh quan trung tâm mang theo một loạt các hoạt động ngoài trời và cảnh quan tuyệt đẹp. Các biệt thự đồi và nhà phố thương mại shop house tận dụng tối đa tầm nhìn trên cao để hòa quyện cùng với thiên nhiên. The resultant master plan is both diverse and multi-part. It easily blends into this wonderful topography. This natural setting becomes enhanced by what we are doing to bring out its beauty. Our approach and our belief for this master plan is that it has to be a perfect complement, and that the facilities and the amenities that you bring here
have to be united to this special beachside location for year-round fun and enjoyment. Hiệu quả chung về mặt tổng thể là đa dạng và nhiều thành phần, nhưng dễ dàng pha trộn và cùng tham gia vào khung cảnh tự nhiên tươi đẹp. Chúng tôi tiếp cận vấn đề và tin tưởng rằng quy hoạch này là sự bổ sung hoàn hảo của các tiện ích và tiện nghi cùng hợp nhất với bờ biển đặc biệt này. The following overall aerial photos and images that we've prepared show the master plan in this natural setting. From the many different angles, each viewing shows you how we've been able to try to work with nature to make the setting of the sea and the buildings work together. The forms of the two mountain ridges coming and defining the ends of the site, forming this lush valley, creates a wonderful beachfront precinct. You can feel like you've retreated into a special location, which is bracketed and looking out to sea, and you can actually be isolated and put the rest of the world's cares beside you. Các view từ trên không sau đây cho phép ta thấy quy hoạch tổng thể trong khung cảnh tự nhiên của nó. Từ nhiều góc độ khác nhau, mỗi góc nhìn của quy hoạch tổng thể cho phép bạn tán dương vẻ đẹp của bao cảnh và biển. Các hình hài của hai đường sườn núi trải ra chạm biển đã tạo thành thung lũng xanh tươi để bảo vệ bãi biển. Bạn sẽ cảm nhận rằng bạn đang trốn về một nơi đặc biệt, dường như được cô lập hoàn toàn phần còn lại của thế giới. Zone 1 is the feature beachfront villa zone. It's absolute beachfront, walking out onto the sand, and the floating restaurant and the ocean pier at the northern end. These are very important areas that give a distinctive beachside experience. Khu 1 là khu đặc biệt, khu biệt thự biển đặc trưng, tuyệt đối với bãi biển ngay trước mặt. Khi bước ra bãi cát với nhà hàng nổi và bến tàu đại dương vươn xa ra ngoài vịnh. As you come round this northern headland, the bay opens up to you, and your experience of this unfolding area, and you start to experience this gentle pattern of the villas beside this entry road coming into the bay. Khi bạn vòng qua vùng đất đỉnh núi phía bắc, vịnh mở ra và hé lộ những đường gốc của các dãy biệt thự. The villas don't actually look like they're formally aligned. They're much more relaxed. It's a more relaxing form of villa. The access to the beach is along these small buggy roads, which give you a direct view back out to sea. Các biệt thự không liên kết một cách ngay hàng thẳng lối mà tạo ra một hình thái đô thị thoải mái và linh hoạt hơn. Lối vào mỗi biệt thự nằm dọc theo một con đường buggy ngắn chạy thẳng ra biển. These beachfront villas enjoy a direct view from their living room, from their courtyard swimming pool, from the master bedroom. You can reach out and touch the view and see the bay. Tất cả các biệt thự đều có tầm nhìn từ phòng khách, hồ bơi riêng và phòng ngủ chính hướng ra biển. If we look at the overall aerial view, you can see how the villas are moving towards this central area and how important it is that this is our transition to come into the heart. Các biệt thự bãi biển kéo dài chiều dài của khu vực bãi biển về phía bắc, về hướng trung tâm của thung lũng. Zone 2 and Zone 3 are in this central area, Zone 2 being the lower area of the valley, Zone 3 the hills. It's very important, and it acts as the connector to all the parts of the valley, the mountain and the sea. It's about the resort and how it touches and spreads out to all of the site. Most importantly, here we have the hotel, the convention center, 3 types of villas. We have shop houses, we have public facilities, we have a public beach plaza, we have indoor and outdoor facilities, sports and entertainment zones. There's a gathering space, and it's all here and it's all ordered by the central water spine and the swimming pool located on the beach. Khu vực 2 và 3 là khu vực bãi biển trung tâm, đóng vai trò là điểm đến và kết nối với tất cả các phần còn lại của quy hoạch tổng thể, khu nghỉ mát và trải dài dọc theo chiều dài của thung lũng. Khách sạn, hội nghị, 3 khu biệt thự có hình thức khác nhau, shop house, quảng trường biển công cộng, các cơ sở thể thao và giải trí trong nhà, ngoài trời đều tập trung ở đây, xung quanh trục mặt nước cảnh quan và bể bơi bên bờ biển. This overview shows you the journey from the beachfront, past the different types of accommodation and the facilities as it leads you back into the valley along the central water spine. View tổng thể này cho thấy bạn thấy hành trình từ bãi biển phía trước lướt qua các công trình nghỉ dưỡng và các tiện ích khác nhau dẫn đến cuối cùng là thung lũng.
In this area, we have the arrival for the beachfront villas. We have the arrival for the convention centre. We have the arrival for the hotel. It's all very centrally located and it makes sense in your journey. Có nhiều lối vào riêng biệt được tạo ra cho các khu beach villa, hội nghị và khách sạn. The hotel guests rise up as they come into the hotel. There's a sense of coming to somewhere special because your view at the lobby opens out to the bay. There's this amazing welcoming and arrival, this sense of journey ending. Lối vào khách sạn được nâng lên cao từ lối vào chính và mang đến cho khách tầm nhìn thoáng rộng ra biển tại nơi sảnh đón chính. At the base of this hotel form, we're proposing the big all-day dining restaurant and that food and beverage experience. It actually spills back out onto the surrounding beach plaza near the infinity pool directly out to the sea. It's the perfect focus for this resort. Dưới nền sảnh khách sạn liền kề với tất cả các hồ bơi và chục mặt nước cảnh quan, nhà hàng One Day ăn uống phức hợp nhiều khu khách chảy tràn ra phía biển và các tiện ích khác bên bờ biển. The public beach plaza is an extension from the southern area which gives the public who aren't guests at the resort the ability to come onto the beach. So it's another way of bringing people into the area to enjoy the facilities. Ở phía nam của trục mặt nước cảnh quan, quảng trường biển công cộng rộng lớn tạo nên lối vào bãi biển cho khách bên ngoài khu resort. We also have this family villa zone, which is very good accommodation. Having its own private landscape pool and courtyard, it's a great experience. Family Beach Villa nằm liền kề với trục mặt nước cảnh quan, bãi biển và quảng trường biển. Mỗi villa đều có sân trong và hồ bơi riêng. Zone 4 is the northern headland zone. It's to the north of the beach villas. And in that area we have our own dedicated facilities. And we've created a series of villas that look back out to the sea and to the valley and to the north. Tổng quan này cho thấy rõ sự đa dạng của quá trình sử dụng, đa dạng các loại mô hình và tiện nghi nằm dọc theo khu vực 2 và 3 và nhìn xuyên qua trục mặt nước cảnh quan vô cùng sống động. Zone 5 is the southern headland, 80 meters tall above the sea. It rises up out of the beach. It becomes a wonderful destination where we've laid out the villas along the contours. Các biệt thự ở vùng đất phía Bắc cũng có các tiện ích riêng biệt khi chúng có thể nhìn thẳng ra biển từ đỉnh núi và các địa điểm bên bờ biển và cũng có thể nhìn hướng về phía Bắc vào các khu vực thung lũng và núi. These villas have a very commanding view back out to the north. They have their own facilities and amenities. They're self-contained, but they're engaging with this bay. Khu 5 là khu dân cư sườn đồi phía nam được bố trí dọc theo các đường đồng mức cao độ của mũi đất cao 80 mét này. Of course, our site is not flat. It's full of features. That's what's so exciting and what's so dynamic about this particular project. It's the interaction of the mountains with the sea which actually makes it so unique and so special. Với tầm nhìn hướng ra biển phía Bắc thì nó cung cấp các chỗ nghỉ dưỡng với các tiện nghi rất chuyên nghiệp và tiện dụng, nhìn ra toàn bộ khu vực quy hoạch. These sectional elevations show you the distribution of facilities, of accommodation types up and through the valley and up the mountains. You can see how exciting and dynamic it is because of this interaction with the mountain and the sea. Dự án của chúng ta không bằng phẳng nhưng không phải không có gì đặc biệt, mà trên thực tế nó rất thú vị và năng động bởi chính sự tương tác của những ngọn núi với biển. So in summary, and I'll try to be quick today, the master plan is very, very responsive to this beautiful setting, to its amazing topography, and its very different zones that all seem to coexist and be in good harmony. Các độ cao mặt cắt này cho thấy chiều cao tương đối của tất cả các thành phần chính dự án và cho thấy rằng chúng ta đã tận dụng rất nhiều chiều cao địa hình để tăng cường cơ hội cho view, nhìn đẹp và tiện nghi tiện ích xuyên suốt tất cả các khu vực. Ultimately, our master plan has sought to highlight the utter beauty of this site, the diversity of experiences that can be actually had through the facilities, the amenities, and what can be created for all year-round enjoyment. Most importantly, this site is so exciting
It's natural and it's beautiful, and it's a very important part of showing the beauty of Vietnam to the world, and how this master plan can be a very successful experience shared by many, locals and internationals. It's a fantastic destination that's being created. Tóm lại, quy hoạch tổng thể vô cùng hài hòa với khung cảnh tươi đẹp, địa hình và các khu vực rất khác nhau. Kế hoạch tổng thể của chúng tôi đã tìm cách làm nổi bật vẻ đẹp hoàn hảo của dự án, sự đa dạng của trải nghiệm, các tiện ích và tiện nghi của nó sẽ cho phép tạo ra môi trường tận hưởng và thư giãn quanh năm. Dự án này sẽ đại diện cho tất cả những gì thú vị nhất, tự nhiên nhất và đẹp đẽ nhất ở Việt Nam. Cách quy hoạch này cho phép nhiều người trải nghiệm và chia sẻ thành công. I wish Mayland every success with this project. I'm looking forward to the day when we can all go and visit May Resort, Lotus Signature. Thank you so much.